chuyện của các thành viên vẫn tiếp diễn trên đồi chè Tâm Châu. Sau cuộc hẹn, Hưng đã có ấn tượng tốt hơn với C, được bắt cặp với Phú, nhưng Tiên lại mong có cuộc hẹn đầu với An. Thi và Tuấn cùng ấn tượng với Anna, nhưng Anna thì chỉ để ý đến An. Khi An quay trở lại, thì câu chuyện tình cảm sẽ có chuyển biến gì mới? Mời các bạn cùng theo dõi. Chiều hôm ấy, An đã quay trở lại để nhập đoàn cùng các thành viên. Bán hàng họ xong rồi. Đang ngồi Hàng ngồi với Phú. Ôm thôi, hung thôi. Hung chứ. Sao xuống trễ vậy? Riêng An là phải phạt. Tại vì chuyện xảy ra nhiều lắm. Thì hả? Và ngay sau đó, anh chàng đã chiếm hết sự chú ý của các cô gái về mình. Đã muốn nói chuyện với An từ trước, nên Tiên đã ngay lập tức hẹn hò với An. Thích quá à. Ước gì chỗ này gần Sài Gòn hơn xíu. Sao em nghe mọi người, mấy chị nói là anh nói chuyện rất là nhiều, anh hỏi rất là nhiều chuyện, mà sao em không thấy anh nói gì với em đó vậy? Tại sao không nói hết vậy? Dễ thương quá. Anh sinh năm mấy quá nè? 90... 97, em lớn rồi. 97 phải không? Anh đừng có nhìn, Phan. Không, Trước khi nói chuyện không, trước khi nói chuyện là nghĩ vậy. không, trước khi nói chuyện anh phải để cho em nói một câu. Đừng bây giờ đọc trong suy nghĩ của anh. Em không có đọc. Anna nói chuyện với anh kiểu em biết rồi, anh khỏi nói. Em biết rồi. Ủa, bộ anh là rồi quen trước cái chị Anna gì mà Anna hay nói chuyện với anh kiểu vậy là sao? Không, kiểu mà em biết rồi, anh khỏi nói. Không, tại vì em muốn nói chính là tại vì mọi người nói chuyện với em á là nhiều người ta nghĩ em á 22 tuổi là chưa có đủ tuổi để lớn và suy nghĩ thấu hiểu một vấn đề gì đó. Em không muốn mọi người nghĩ như vậy. Thực ra là cái tuổi nó không nói gì. Đúng rồi. Nó lên rất là ít luôn á. Em 22, đính chính lại là 22 chứ không phải là 21. 22. Nói chung là 97 phải không? Dạ 97. Anh chín mấy em quên rồi. Yêu chưa? Dạ. Biết yêu chưa? Yêu chưa hả? Chưa? Hồi cấp 3. Trong cảnh đẹp này cũng có một cặp đôi khác đang hẹn hò. Cuộc nói chuyện của họ lại là về các thành viên khác. Anh nghĩ là cặp đôi bí ẩn, nghĩ con gái là Vi. Vi hả? Ừ, anh nghĩ. Vi với anh An à? Không. Vi với ai? Vi với Thi. Vi với Thi. Vi với Thi không có một cái gì luôn á. Càng không có cái gì á là người ta càng cố tình để tạo ra khoảng cách, phải không? Em lại nghĩ là C. Một là C, hai là Vi. C thì với Tuấn hả? Ấy nói C với Tuấn. Không, C với An. C. Anh ban đầu tiên là nghĩ An với em. Sau đó là anh bữa nói chuyện với em á, nghe em nói thì anh nghĩ là không phải rồi. Nghe em nói chắc nè thế là không phải rồi. Thì loại bỏ khả năng đó thì chỉ còn Thi với Vi. Đó là với anh. Còn em là C với ai? C với An. À, C với An. Anh nghĩ chắc không. C với An hoặc là C với Tuấn. Tuấn có bị vậy hả? Bị hả? Không ai bị hết á. Thế hả? Ủa bị đây sẽ tham gia chương trình làm gì? Trời ơi sao anh? Vậy là anh không biết hả? Vậy anh cứ nghĩ là tham gia chương trình là... Còn vậy. Cũng có khả năng, nếu mà nói thì cũng có khả năng. Không, nếu mà vậy thì khả năng thì An nhiều hơn chứ. Anh nói đúng không? Anh chưa tiếp xúc nhiều chứ là Không. Tại vì em nói thì anh mới nói ra chứ anh cũng không có nghĩ gì. Đúng. Không có, đây là có chút thôi chứ còn Hay là Vi với An. Vi An không có. Thì Hưng thì không phải đâu ha.
Thì anh cũng không có quan tâm nhiều lắm, cứ thoải mái thôi. Nhưng mà lâu lâu ngồi lại đón già đón non cái vui. Em rất tò mò bên bạn nữ á, Nghĩ thì hả? là một là Vi, hai là C. Tại vì C từ đầu chương trình tới giờ á, như là Suy cũng không có Không có cái sự cái sự chủ động, hoặc là cũng không có quan tâm lắm. Nếu mà là lập luận á thì là cặp đôi bí ẩn khi tham gia trò chơi á là phải làm sao đó cho mọi người khó biết nhất, đúng không? Thì là người đó phải mở lòng với tất cả mọi người, đúng không? Em hiểu không? Phải mở lòng với tất cả mọi người, tức là chịu hẹn hò, chịu kiểu như mở lòng với người mình đang hẹn hò đó, hiểu không? Kiểu như người ta quan tâm mình cũng phải tỏ ra quan tâm lại với người ta, hiểu không? C không có cái chuyện đó thì không hẳn. Nhưng mà Vi á, em thấy Vi có thể mở lòng với nhiều người, nhưng mà chưa chắc là không phải cặp đôi bí ẩn đâu, hiểu không? Thì hiểu ý không? Không phải là người ta có người yêu, người ta vô người ta khép nép, người ta không có mở lòng này kia, hiểu không? Vậy nếu như là Vi thì Vi với ai? Vi với Thi hả? Vi với Thi. Tại vì anh thấy là những ngày đầu á nha, có một cái sự chia cách nhau, kiểu như không quan tâm nhau một cách có chủ ý, chứ không phải là ấy, hiểu không? Không phải là kiểu như là tự nhiên. Thí dụ như trong cái chương trình này á, nếu mà anh quen được người yêu thì anh xác định cái mối quan hệ đó sẽ lâu dài anh mới quen hay là Nè, thật ra nha, tại vì có nhiều trước khi anh vô chương trình này á thì anh cái quan điểm của anh vẫn giữ là tới bây giờ là vẫn giữ là thì cái này là một cái cơ hội để gặp gỡ, chứ không phải một cơ hội để yêu. Nếu mà may mắn thì sẽ yêu sau chương trình này, như là giữ mối quan hệ, tìm hiểu thêm về nhau, gặp nhau này nọ, rồi maybe sau này yêu, chứ đâu yêu dễ vậy đâu. đúng rồi, thì em cũng đồng ý thì với đó. anh vậy. Thì Anh bây giờ bao nhiêu rồi ta? anh sinh 93, 93 là mấy tuổi? anh là 26, 25, 26. Là 93 là còn hơn 4 tuổi. 4 tuổi ít mà, đúng không? Đó, 4 tuổi đó hơn nhau 4 tuổi đó với anh là ít hay nhiều? Anh không quan trọng tuổi thiệt. Nhìn chậm lại. Nói gì đây ta? Em cái tật em có nhiều cái tật mà tật mà gì kỳ lắm, em không phải là xấu nhưng mà Cái tật nó máu người ta. Tật gì? không phải là xấu. Khi mà nói chuyện thì em ít nhìn mặt người đó thôi, không phải là vì em coi xem thường hay là cái gì đó. Ngại à? Đúng rồi, hoặc là ngại tiếp xúc với người lạ. Anh thấy là Thi nó về nó kể thì nó quan tâm em, quan tâm em thiệt, bởi vì cái cách nó kể về em rồi cách nấy anh thấy là nó có sự thật lòng, phải không? Em cũng cảm nhận được. Thì cho nên em mới không hiểu là nếu như trong đây mọi người thì tụi bé bạn là ai, giống như là nó một cái cảm giác rất là khó chịu, hiểu không? Như là mọi người Thì vậy thôi khó đáng quá. thế thôi, đừng quan tâm. Mình càng quan tâm cái mình tiếp xúc với người này xong đó, nhiều khi mình sợ người ta là đôi bí ẩn, mình không có mở lòng Không, nhiều. trời ơi, em đâu có quan tâm ai, nhưng mà em muốn biết. Tại vì mấy người này cũng diễn cũng ok nhờ, không là chứ em thấy toàn là diễn viên không mà. đi đó. Hồi sau sẽ rõ, mấy ngày nữa sẽ rõ. Mà anh đoán là thế. Em có biết cái mẫu người con trai em thích không? Hay là em chưa biết? Mẫu người mà em thích hả? Em nói ra được không? Không, em không biết phải không? Hình như em không biết. Em chỉ là kiểu em cảm nhận thế nào thôi. Em không có mẫu của người yêu gì lý tưởng mà em thích á. Tại vì em thì em thích là em thích thôi. Em cũng không quan trọng là người đó như thế nào. Tại vì nhiều người á, bạn bè em á, nhiều người á quan trọng tới cái hoàn cảnh của người yêu họ như thế nào. Họ luôn muốn người yêu mình phải thật là giàu có, phải là như nó như nào đó. Nhưng em không quan trọng cái vấn đề đó. Em thì có cũng được mà không có cũng được.
là nếu mà người đó không có sự nghiệp thì nên có, mà nếu mà không ổn định hoặc là có gặp khó khăn gì á, thì em sẵn sàng em cùng người đó Ok, nghề nghiệp. qua khó khăn rồi này nọ kia. Em sẵn sàng đi với họ bước đầu Rồi. tiên. Tại vì em nghĩ cái bước đầu tiên á là mình sánh vai cùng họ thì sau này họ sẽ thành công á, thì họ luôn nhớ tới mình. Trước khi về Bảo Lộc Homestay, các thành viên ghé qua siêu thị mua một vài món chuẩn bị cho bữa tiệc tối nay. Có đầy đủ 9 thành viên, không khí tối nay thật vui vẻ. Và để các thành viên thêm hiểu nhau hơn, Phú đã có một đề nghị. Bây giờ nè, bây giờ mình vừa chơi mình vừa kết hợp với tâm sự tìm hiểu lẫn nhau nha. Điều mình cần tìm hiểu là điều mà mọi người từng hối tiếc nhất trong quá khứ. Ok. Thì bắt đầu thì C đi em. Em hả? Hối tiếc hả? Hối tiếc. Chắc hối tiếc tuổi trẻ thôi. Hối tiếc thời gian thôi. Mình lãng phí nó quá nhiều. 23 tuổi là trời già rồi anh. Tại sao em lại lãng phí? Giống như là để cho nó đi qua nhanh quá, mình chưa nhìn lại, mình chưa làm được một cái gì ra hồn. Thứ nhất là thấy bạn bè có công ăn việc làm ổn định. Thứ hai là mình vẫn có đam mê diễn xuất, nên là vẫn chưa có một cái nghề gì đó ổn định hết. Em vẫn đi quay bình thường, nhưng để mà nuôi sống thì chắc là không. Em phải có một cái nghề gì đó để nuôi cái đam mê, hiểu không? Thì đối với em như vậy là vẫn là chưa. Nói chung em vẫn kiếm ra tiền những cái ngành nghề khác. Nói chung là gọi là người ta nó chơi gọi là nghề đụng vậy đó, đụng đâu làm đó vậy đó. Anh chia sẻ cái ngày xưa, tức là cũng mấy năm về trước, bằng tuổi em thì tức là trong cái thời sinh viên của anh đó, anh cũng đi làm thêm đồ nhiều, rất là nhiều. Tức là anh cứ đặt mục tiêu là mình phải giàu thật nhanh, không quan trọng cái tuổi tác, tức là làm gì anh cũng làm hết, anh làm tùm lum nghề hết. Nhưng mà tới bây giờ thì anh lại nghiệm ra thì cái quan trọng nhất là mình tích lũy được những cái gì, hiểu không? Chứ không phải là mình cần đạt được một cái gì thật nhanh. Quan trọng là trong khoảng thời gian đó mình làm được những cái gì, mình tích lũy được cái gì cho bản thân, thì chắc chắn sau này em sẽ cần dùng những cái đó cho công việc sau này, chắc chắn rồi. Cho nên là đừng có đặt cái áp lực là bây giờ mình 20 mấy tuổi này kia mà tại sao mình không được cái này được cái kia, rồi so sánh với bạn bè, đừng có nên so sánh. Bây giờ tới anh Phú. Điều anh hối tiếc nhất là có lẽ là năm 2017, cuối 2017, là cách đây hơn 1 năm, thì là anh có tham gia đầu tư, thì tức là anh mắc hết tất cả, từ có hết tất cả, nhà cửa xe hơi tất cả, nói chung là có hết tất cả, không phải là giàu có gì nhưng mà có hết tất cả những thứ mà bạn bè bằng tuổi mình mong ước. Rồi cuối năm nó mất hết tất cả, rồi thâm nợ là bằng chỉ là cái quyết định sai lầm và ngông cuồng của mình thôi. Đấy thì có lẽ là cái đó là điều tiếc nhất. Nhưng mà tới giờ thì cái may mắn là được cái là mình không có gục ngã, tức là khi mà mình chấp nhận cái điều là tức là mình mất hết tất cả rồi, thì mình chỉ mất một khoảng thời gian rất là ngắn để mà bắt đầu làm lại từ đầu. Tức là mình hối tiếc nhất cái đó, nhưng mà cũng tự hào nhất là mình có thể đứng dậy được nhanh chóng để mà làm lại tới bây giờ. Rồi, cái chuyện đó thôi. Đó. Okay. Anh Hưng à? Thì Hưng thì có một điều hối tiếc như thế này, đó là về cái không phải là mình hối tiếc về cái chuyên ngành của mình học, tức là mình hối tiếc là tại sao mình không gọi là như nào, mình không chịu đi ra ngoài, mình tiếp xúc và mình bắt đầu làm từ những cái năm đầu tiên của mình đi học, cọ sát với lại nghề. Tại vì lúc trước khi mà học 3 năm học ở Cao Đẳng, học Thanh Nhạc, thì
rất là nhút nhát, hối tiếc tại sao lúc đó là mình lại nhút nhát, mình lại kiểu giống như là mình không có bản lĩnh. Rất là nhiều bạn ở trong lớp, trong cả một cái lớp như thế này, rất là nhiều bạn họ đi ra ngoài, họ đi làm, họ đi diễn, thậm chí có những bạn chưa có ra trường đã có một cái gì đó rồi, chỗ đứng ở ngoài xã hội rồi. Mình hối tiếc là tại sao mình lại như vậy. Tới khi mà ra trường cầm cái bằng rồi, nha, cầm cái bằng rồi thì bắt đầu Hưng mới bỏ về nhà, về quê á, quê Long An, dừng nửa năm. Rồi bạn bè, thấy bạn bè trong lớp, tất cả mọi người trong lớp đều có chỗ đứng, đều có công ăn việc làm, mà chính là cái nghề của mình nữa. Đi làm mình cảm thấy như là mình chọn sai nghề, nó hụt hẫng nhiều thứ lắm, mặc dù là mình rất đam mê. Cái đó là cái điều hối tiếc của Hưng thôi, bày tỏ ra cái hối tiếc của mình lúc trước thôi, chứ còn bây giờ thì chắc chắn rồi, Hưng không có để cái điều đó xảy ra nữa. Tức là mình cố gắng, mình phải chủ động, mà mình phải tìm cho mình cái cơ hội, tìm cho mình con hướng đi. Mà lúc dạ thì cái đó là cái điều hối tiếc mà, điều hối tiếc trong quá khứ mà. Còn hiện tại bây giờ thì ok. Thôi thôi xíu đi. Rồi tiếp theo là An á. Hối tiếc cái chuyện mà mình cái nhà mình bắt đầu biết suy nghĩ trễ quá. Tại vì gia đình của An thì nói tóm tắt á, là ba mẹ ly dị từ lâu rồi. Ba thì tự nhiên cái ngày hôm sau không thấy ba nữa, ba biến mất. Thì ba về Việt Nam sống. Thì lúc đó mình có 12 tuổi rồi, không biết gì hết đó. Thì cái điều mà hối tiếc là tại vì mình không đủ khôn, không đủ biết suy nghĩ để có thể mà lúc đó là một cái điểm tựa cho mẹ, ít hay nhiều thôi. Mà cái lúc đó là trong vòng mấy năm là chỉ là cái gánh nặng cho mẹ thôi. Ví dụ trong trường học á, lúc đó thì còn đi học cấp 2 thì kiểu học vẫn ok, khá, nhưng mà quậy lắm, quậy kinh khủng luôn. Mà cái lúc ba đi là kiểu càng ngày càng quậy. Và lúc đó là chả biết gì hết á, chỉ biết kiểu đi chơi, chỉ biết kiểu thế là không nghĩ tới mẹ này nọ. Cái điều em có thể gọi là hối tiếc, nhưng mà em không, thì nó đã xảy ra rồi. Còn Thi thì hối tiếc cụ thể lắm, chính xác lắm. Tại vì đúng ra thì Thi mon men được gọi là tham gia nghệ thuật này từ năm lớp 10. Thì điều hối tiếc nhất trong cuộc đời và tự mang tới bây giờ đó là năm lớp 11 Thi có may mắn là tham gia một bộ phim truyền hình. Nhưng mà cũng vì gọi là cha mẹ bảo bọc quá và mình phải dừng lại cái việc gọi là nửa cái việc đó. Thì thật sự tới bây giờ đối với Thi thì cái nghệ thuật đó là may mắn, tới cái duyên, và cái may mắn và cái cơ hội của Thi nó đã tới rồi. Và Thi không đủ bản lĩnh để nắm bắt cái cơ hội của mình và để cái cơ hội của mình nó vượt qua. Thì thật sự ra mà nói đúng rồi, bắt đầu lại từ đầu rất cực. Rồi đối với Thi là chỉ có nhiêu đó. Nói chung là nhà Tuấn ngày xưa ở miền Trung, nói chung là cũng ở Quảng Ngãi anh, cùng với anh. Nói chung là ba mẹ Tuấn có cuộc sống khó khăn lắm, thì mới vào trong Đồng Nai lập nghiệp. Thì khoảng thời gian mà từ Quảng Ngãi di cư vào trong Đồng Nai á, thì nó khoảng chừng 6-7 năm thì ba mẹ Tuấn cũng có một cái vị trí đứng ở trong xã hội đại loại như vậy. Thì trong một cái Tuấn nhớ 2013, khi đó Tuấn học lớp 10, thì vì Tuấn mà cái cuộc sống, cái kinh tế của gia đình phải bị ảnh hưởng từ vật chất tới cái tinh thần, làm cho ba mẹ phải gọi là trở về không, số không lại. Rồi ba mẹ quyết định là phải cho Tuấn lên Sài Gòn học. Thì từ khi đó Tuấn cũng tự lập hết. Nói chung là mình bị vấp ngã một lần vậy. Rồi mình chứng kiến ba mẹ mình từ một người gọi là có cái ăn cái mặt mà phải gọi là đi làm công người ta. Nhưng mà sau khi mà Tuấn học ở Sài Gòn xong á, Tuấn trở về nhà
Thì khi đó là vài năm sau rồi, khi Tuấn học đại học thì ba mẹ Tuấn đã gọi là ổn định lại hơn so với trước khi mà xảy ra cái sự cố đó. Nhưng mà trong tâm Tuấn ở Sài Gòn, Tuấn cũng nói là Tuấn phải về, Tuấn sẽ lo ba mẹ Tuấn một câu. Thì cái cảm thấy điều hối tiếc nhất tới điểm bây giờ là Tuấn chưa có sự dũng cảm mà xin lỗi ba mẹ Tuấn một lần cho nó chính đáng. Thì ngày hôm nay Tuấn tham gia chương trình này, Tuấn cũng muốn nói một câu là con xin lỗi ba mẹ nhiều. Con xin lỗi ba mẹ nhiều vì con ba mẹ phải cực khổ trong suốt thời gian vừa qua. Con xin cảm ơn ba mẹ rất nhiều. Rồi ok, bây giờ tiếp theo cái người tiếp theo á, cái người tiếp theo là Hải Vi. Thì Hải Vi có thể chia sẻ cho mọi người ở đây cái điều mà hối tiếc cái trong quá khứ. Tới bây giờ vẫn hối hận, là hối hận luôn chứ không phải hối tiếc nữa. Là ngày xưa lúc mà mới lên Sài Gòn á thì Vi gặp nhiều may mắn lắm, rất nhiều may mắn luôn. Mọi người có thể tưởng tượng là Vi mới lên Sài Gòn 1 năm, chân ướt chân ráo bước lên, không quen biết ai luôn. Mình học trường ở Cần Thơ, cái xuất phát điểm của mình so với tất cả các bạn diễn viên ở trên này nó khác xa nhau rất là nhiều. Nhưng mà trong vòng 1 năm đó, Vi đã sở hữu một phim ngắn, một phim truyền hình và một vài game show, và trợ diễn vai phụ cho rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong vòng 1 năm. Đó là một cái thành quả rất là đáng tự hào. Nhưng mà do tham, ngày xưa lúc mà mới lên Sài Gòn á, là tâm nguyện là học đạo diễn, và mục tiêu là sẽ đi làm lấy ngắn nuôi dài để gọi là có một cái sự trang trải cho đam mê mình. Thì mọi người cũng biết là Vi tốt nghiệp diễn viên kịch, nhưng mà cái nghề đi làm chính và thu nhập chính lại là bên dancer. Do là người ta nói là nhiều nghề quá cũng chết á, hai bên nó bị chi phối, không có tập trung được bên nào hết. Thì trong suốt cái thời gian mà đi phim á, vướng lịch diễn bên múa, cho nên là hai bên nó cứ bị sọc dưa nhau hoài. Thì tới một cái thời điểm đó là Vi có được một cái chỗ đứng trong một cái vũ đoàn, rất nhiều việc và thu nhập cũng cao hơn hẳn so với bên diễn viên, cao hơn rất nhiều luôn. Cho nên là bị cuốn, bị cái đồng tiền nó cuốn đi. Cho nên là tới bây giờ vẫn còn loay hoay, không biết thực sự tới bây giờ vẫn chưa xác định được luôn. Chưa xác định được là mình sẽ tiếp tục đi theo cái nào, và cái nào là cái chính của mình. Đối với em á, thì em còn khá là trẻ nên cái sự hối tiếc của em á, thì Mọi người thấy là nói tiếng Trung chưa? Nói tiếng miền Trung chưa? Mọi người, nó về cái gọi là cái gì ta? Bình Định, Phú Yên á. mọi người nói chuyện em nhiều thì sẽ quen thôi và cười nhiều hơn nữa. Em có sự hối hận về gia đình. Thì trong khoảng thời gian trước thì có một số chuyện thì em làm cho gia đình buồn, và đặc biệt là làm ba em phải khóc. Chỉ vì cái lời cãi của em thôi mà ba em vô tình thôi, em thấy ba em ngồi một góc, ba em khóc. Lúc đó em cảm thấy tại sao một người đàn ông mạnh mẽ như ba mà lại phải rơi nước mắt như mình. Cái lúc mà em nhìn ba em khóc á, tự nhiên em cảm giác như là có một cái gì đó nặng nó đè lên ngực em. Đến tận bây giờ luôn vẫn không thể trút ra được. Khoảng 2-3 năm rồi, khi mà mỗi lần em nhìn ba em á, thì em cảm thấy là em thật sự em rất hối hận vì cái điều mà em đã làm, đã cãi với ba mẹ em. Anh à, Cái sự hối tiếc đối với em tất cả những cái gì mà em trải qua, cho dù nó là tốt hay là xấu, đều là một trải nghiệm của cuộc đời mình. Và như thế nào đi nữa mình đã là người quyết định cái sự lựa chọn đó. Thì
em không cảm thấy tiếc nuối quá, nhưng mà nếu như mà nói về cái tiếc nuối nhất á, thì là cái lần mà em hiểu lầm ba em. Giống như là hồi đó ba với mẹ ly dị, lúc em còn rất là nhỏ, mẹ em rất là hận ba em. Thì khi mà em qua Mỹ sống với mẹ á, là mẹ muốn cắt ly cái tình cảm giữa em và ba em luôn. Nhưng mà em không hiểu sao em lúc đó rất là thương ba, nhưng mà không có được mẹ cho phép. Thì khi mà em về nước á, em có một cái thái độ với ba, tại vì em nghe lời của mẹ. Cho nên cái thái độ với ba em giống như là không có tôn trọng ba cho lắm. Nhưng mà sau này ở với ba được một thời gian, con gái lớn rồi thì hiểu là thực sự ba không phải là người như vậy, mà đó chỉ là những lời nói thôi, Và em cảm thấy rất là hối hận khi mà đã từng nghĩ xấu về bà. Giống như là mình không tốt khi làm gì đó. Lớn lên rồi mình mới thấy là kiểu quan trọng là kiểu ba mẹ biết con thương ba mẹ, và con biết, con chắc chắn là ba thương con, mẹ thương con. Cái chuyện của người lớn thì mình không làm gì được hết, giữa ba mẹ thôi. Ủa sao hai người giống nhau vậy? Thì ở khác nước mà. Nó là giống nhau. Cái hoàn cảnh gia đình cũng có giống nhau. Có hơi giống xíu. Nó thấy giống Phải cặp đôi bí ẩn vậy? dài Lâu lâu ông xài quá sao. Nói vậy là cặp đôi bí ẩn á. Ê, để tôi nói một câu đi. Làm gì mà nói thiệt đi, giấu làm gì nữa. Kỳ quá anh. Tiệc BBQ với mọi người, tất cả là đông đủ 9 thành viên, thì thấy là mỗi người một màu, mỗi người có nhiều tâm sự khác nhau. Giống như là cái đêm đó nói thật vậy đó, nói mà không đùa giỡn, không có gì hết. Thấy mọi người trải lòng nhiều, rồi mỗi người sẽ có một cái hoàn cảnh khác nhau, nên là cảm thấy thông cảm và đồng cảm với các bạn, các anh, và hiểu hơn về một số người mình cần hiểu. Sau đêm nay, các thành viên đã hiểu về nhau hơn. Phú và C có vẻ khá hợp nhau. Tuấn và Thi thì để ý Anna. Anna, Vi và Tiên đều dành sự chú ý cho An. Rời khỏi Bảo Lộc Homestay, điểm đến tiếp theo là đâu? Và câu chuyện tình cảm sẽ tiếp diễn thế nào? Mời các bạn cùng đón xem tập tiếp theo. Chẳng có ai biết được trước tương lai điều gì sẽ